mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang, tuyển Việt Nam bị từ chối bàn thắng hợp lệ. Trọng tài chọn cách an toàn khi từ chối bàn thắng của tuyển Futsal Việt Nam. Tuyển Futsal Việt Nam cần gì để vào vòng 1/8? Sau đây là nội dung chi tiết. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang, tuyển Việt Nam bị từ chối bàn thắng hợp lệ. Huấn luyện viên Phạm Minh Giang cho rằng lẽ ra đội tuyển Việt Nam phải ghi nhiều hơn 3 bàn vào lưới Panama. Đội tuyển Futsal Việt Nam đã có sự khởi đầu khá tốt khi ghi liên tiếp 2 bàn thắng trước thời điểm đồng hồ chỉ qua 8 phút với các pha lập công của Minh Trí và Đoàn Phát. Ngay sau đó, Panama đã có bàn rút ngắn tỷ số xuống 1-2. Kịch tính của trận đấu được đẩy lên cao khi ở phút thứ 10, pha chuyền dài của thủ môn Văn Ý đã đưa bóng chạm xà ngang trước khi đập xuống. Khi đó, ban huấn luyện đội tuyển Futsal Việt Nam đã yêu cầu tổ trọng tài kiểm tra lại video. Vị trọng tài chính không công nhận bàn thắng đã gây phẫn nộ với người hâm mộ Việt Nam, bởi theo băng hình, thì bóng đã nằm phía trong khung thành của đội tuyển Futsal Panama. Sau khi chứng kiến trực tiếp trên sân cũng như xem lại video sau trận đấu, tôi cho rằng đó là bàn thắng hợp lệ. Đáng nhẽ đội tuyển Futsal Việt Nam đã có bàn thắng nâng tỷ số lên 3-1, khi đó mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng hơn cho đội bóng chúng ta, huấn luyện viên Phạm Minh Giang bày tỏ sau trận đấu. Cũng theo vị thuyền trưởng đội tuyển Futsal Việt Nam, thì quyết định không công nhận bàn thắng của trọng tài chính là điều vô cùng đáng tiếc. Tôi không hiểu sao trọng tài lại không công nhận bàn thắng của Văn Ý dù lúc đó ông ấy đã được xem lại video. Đó là điều vô cùng tiếc nuối. Nhưng suy cho cùng, chúng tôi phải tuân thủ quyết định của trọng tài, ông Giang chốt lại. Tại vòng chung kết FIFA Futsal World Cup 2021, lần đầu tiên công nghệ hỗ trợ trọng tài VS, tương đương VAR ở sân đấu 11 người, được đưa vào sử dụng. Khi thấy có tình huống có thể đem lại bàn thắng, ban huấn luyện đội tuyển Futsal Việt Nam đã phản ứng rất nhanh và kịp thời, yêu cầu trọng tài xem lại video, nhưng cuối cùng bàn thắng vẫn không được công nhận. Trọng tài chọn cách an toàn khi từ chối bàn thắng của tuyển Futsal Việt Nam. Ông Trương Quốc Dũng cho rằng trọng tài Fernandez Eduardo đã đưa ra quyết định an toàn khi không công nhận bàn thắng cho tuyển Futsal Việt Nam. Đây là tình huống khó và trọng tài đã chọn cách an toàn, không phải là luật và cũng không phải nhận định, mà tôi cho rằng trọng tài đã có quyết định cảm tính cho tuyển Việt Nam trong pha bóng khó. Trọng tài FIFA Futsal chia sẻ sau hiệp 1 giữa tuyển Futsal Việt Nam với Panama. Ông Dũng nhận định, bản thân tôi cũng thấy tình huống này không rõ ràng. Theo luật, bóng phải vượt hết qua vạch vôi khung thành, trọng tài không thể công nhận bàn thắng không rõ ràng. Trọng tài FIFA Trương Quốc Dũng đã hoàn thành đợt tập huấn trực tuyến để tham dự vòng chung kết Futsal World Cup 2021. Ông cho rằng góc máy có quá ít để trọng tài có thể đưa ra nhận định. Tôi nghĩ, sau khi giải kết thúc, những tình huống như vậy sẽ được mổ xẻ và ban tổ chức cần nâng cấp công nghệ goal line như sân 11 người. Tình huống của tuyển Việt Nam, nếu có góc máy từ trên cao, sẽ dễ dàng nhận định, ông Dũng nói tiếp. Theo ông Dũng, nguyên tắc của trọng tài là không đưa ra quyết định khi tình huống không rõ ràng. Tất nhiên, những quyết định này đều dựa trên luật, nhưng công nghệ không giúp trọng tài nhiều hơn. Trọng tài FIFA này chia sẻ tình huống bóng vào ngay góc EK xem như là góc chết. Trận đấu hôm qua cũng có pha bóng tương tự và sẽ khó cho trọng tài nhận định, ông nói. Theo ông, góc tam giác EK giúp giữ khung thành cứng cáp hơn trong lúc các cầu thủ thi đấu. FIFA và AFC đã thông qua việc làm khung thành như vậy, nên các đội phải chấp nhận việc này. Tình huống trọng tài không công nhận bàn thắng của tuyển Futsal Việt Nam diễn ra trong hiệp 1, thủ môn Hồ Văn Ý sút bóng từ sân nhà trúng xà khung thành của Panama. Bóng dội xuống vạch vôi và qua vạch gần hết. Trọng tài đã tham khảo VS, Video Support, và quyết định bóng chưa qua vạch vôi hoàn toàn. Vì vậy, bàn thắng không được công nhận cho tuyển Việt Nam. Tuyển Futsal Việt Nam cần gì để vào vòng 1/8? Trong trường hợp bị Cộng hòa Séc đánh bại, cơ hội đi tiếp dành cho tuyển Futsal Việt Nam là rất mong manh. Sau 2 loạt trận ở World Cup 2021, tuyển Futsal Việt Nam đứng thứ 3 trên bảng xếp hạng các đội hạng 3 có thành tích tốt. Để có thể vượt qua vòng bảng, thầy trò huấn luyện viên Minh Giang cần duy trì một vị trí trong top 4. Điều đó phụ thuộc nhiều vào các bảng đấu khác, bởi đối thủ của tuyển Việt Nam ở loạt trận cuối là Cộng hòa Séc, đội trong vượt trội về đẳng cấp. Tại bảng A, Kazakhstan và Venezuela đã dắt tay nhau đi tiếp khi cùng giành 6 điểm xuyệt 2 trận.
Cuộc đối đầu trực tiếp giữa hai đội bóng này ở loạt cuối chỉ mang ý nghĩa phân định ngôi đầu. Cặp đấu còn lại giữa Lithuania và Costa Rica sẽ ảnh hưởng đến tấm vé đi tiếp của Việt Nam. Thầy trò huấn luyện viên Minh Giang cần Lithuania hòa Costa Rica, khi đó, đội hạng 3 của bảng A sẽ là Lithuania, chỉ có 1 điểm. Nga là đội duy nhất ở bảng B chính thức vượt qua vòng bảng với 2 chiến thắng. Cả 3 đội còn lại là Guatemala, 3 điểm, Ai Cập, 3 điểm, và Uzbekistan, 0 điểm, đều còn cơ hội đi tiếp. Ở loạt đấu cuối, Guatemala phải đối đầu tuyển Nga, còn Ai Cập và Uzbekistan đối đầu trực tiếp. Nhiều khả năng Nga sẽ thắng Guatemala, nên trận đấu giữa Ai Cập và Uzbekistan mang tính chất quan trọng. Uzbekistan không thắng Ai Cập sẽ là điều có lợi cho Việt Nam. Nếu đội bóng châu Phi có điểm, họ sẽ giành ngôi nhì bảng, Uzbekistan cuối bảng và vị trí thứ 3 thuộc về Guatemala. Tuyển Futsal Việt Nam sẽ chờ đợi Nga thắng đậm Guatemala để đua hiệu số với đại diện CONCACAF. Lúc này, hiệu số của Việt Nam và Guatemala đang là 7 và 2. Đội thứ 3 bảng C cũng chắc chắn hơn điểm Việt Nam sau loạt đấu cuối. Morocco đã có 4 điểm trong khi Thái Lan chỉ gặp quần đảo Solomon và nhiều khả năng giành chiến thắng để kết thúc vòng bảng với 4 điểm. Tuyển Futsal Việt Nam cũng khó cạnh tranh với hai đội có khả năng đứng thứ 3 ở bảng E. Trong khi Tây Ban Nha, đội đã giành vé vào vòng 1/8 chỉ phải gặp Angola, Nhật Bản và Paraguay sẽ đối đầu trực tiếp ở loạt trận cuối. Họ đang có cùng 3 điểm và hiệu số lần lượt là +2 và 1, vượt trội tuyển Futsal Việt Nam. Vì vậy, dù Nhật Bản hay Paraguay đứng hạng 3, họ cũng nhiều khả năng xếp trên Việt Nam. Việc một trong hai đội nhận trận thua đậm là điều khó xảy ra bởi họ có trình độ tương đồng, Nhật Bản hạng 14 thế giới, Paraguay hạng 10. Ở bảng F, hai đội đi tiếp đã được xác định là Argentina và Iran, đối thủ cạnh tranh của tuyển Futsal Việt Nam, còn lại là Serbia. Họ đối đầu Mỹ, đội bóng yếu nhất bảng ở loạt đấu cuối cùng. Tuyển Futsal Việt Nam cần hy vọng Serbia không thắng được Mỹ, bởi nếu Serbia có 3 điểm, họ chắc chắn xếp trên Việt Nam khi hiệu số đang chỉ là 3. Việc Mỹ cầm chân được Serbia cũng không phải là điều dễ dàng. Đội bóng xứ cờ hoa chỉ đứng thứ 47 thế giới trong khi thứ hạng của Serbia là 17. Nhìn chung, cơ hội của tuyển Futsal Việt Nam đang khá hẹp. Nếu thua Cộng hòa Séc, thầy trò huấn luyện viên Minh Giang cần ít nhất 2 trong số 3 điều kiện ở các bảng A, B và F xảy ra để có thể đi tiếp. Quyền tự quyết vẫn còn trong tay tuyển Futsal Việt Nam. Nếu có điểm trước Cộng hòa Séc, thầy trò huấn luyện viên Minh Giang sẽ giành vé vào vòng 1/8. Nhưng để điều đó xảy ra, chúng ta cần rất nhiều nỗ lực và cả may mắn. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.